hạn kiếp lai sinh gì đây. Tình hiện lành là sao chấn nguyện mời đào. Bài này hát thử nha anh. Em biết hát bài này đâu á. Vì hương tình này nè, hương tình kiếp sau rồi đây. Tình hiện lành là sao chấn nguyện mời đào. Phương ơi, em phải biết làm sao đây. Em chỉ muốn cho anh được tròn chữ hiếu. Xin anh hãy hiểu cho em. Anh nghĩ chắc mà kêu Vương. Ngọc, Ngọc, tại sao em quay lại chút này? Em đã hứa với anh rồi mà, sao bây giờ em lại nói gì? Đúng, tôi là như vậy đó. Tôi đã sai lầm khi quyết định rời bỏ nơi này để về chung sống cùng anh. Để tôi được cái gì? Vì bản chất con người của tôi là như vậy đó. Tôi những thích hợp như thế này thôi. Tôi không thể làm một người vợ ngoan và không thể làm một đứa con dâu thảo. Vì con người của tôi đã thích hợp miếng nơi này, anh có hiểu không? Nhưng anh không tin, nhưng anh không tin em lại làm như thế này. Hay có chuyện gì thì em không thể cho anh biết được không? Nói cho anh biết đi nhau. Tôi lặp lại một lần nữa cho anh biết, bản chất con người của tôi là như vậy đó. Xấu xa lắm, nó thác loạn lắm. Tôi không phù hợp với những gia đình danh giá như anh đâu. Ngọc, Ngọc à, Ngọc, em đã quên hết những gì của chúng ta rồi sao? Em đã quên tất cả rồi sao hả Ngọc? Em đã quên hết rồi sao? Phải, anh nói đúng, tôi đã quên hết rồi. Và bây giờ muốn anh phải như tôi. Và anh hãy xin hãy quên đi bao ước mơ hôm nào nay đã không còn như ngày thở xưa. Người ơi, xin anh hãy mau quay về, đừng bận lòng với tôi mà chi. Sao chẳng quên đời ngọt ngào âu yếm chi mình nào? Giờ xem như gió con đưa quên đi giấc mơ chưa thành. Giờ sao đành em lại xó ta? Ai em chỉ xem tôi là một người toàn qua đời. Anh Phương, đời không như ta ước mơ đâu, không nên chấp phiền giao chi. Cứ xem đã hết nợ cùng nhau. Hết yêu anh rồi sao? Phải, anh cứ chấp tôi đi, vì tôi chỉ là một cô gái tầm thường luôn bị người đời khinh rẻ. Phương hãy buông ra những lời cay độc vua chát đó, vì bản thân tôi đã quen khổ lụy lâu. Làm sao khi định số an bài? Cuộc sống của tôi thì tôi có quyền lựa chọn. Anh cho tôi được gì ngoài hai chữ yêu thương? Anh còn tìm tôi làm chi nữa khi chúng mình đã hết nơi cùng nhau? Tôi ngán ngẩm những yêu thương nhầm nhau.
mà làm tròn bảo đừng bận tâm hay nhắc chi là yêu thơ nào. Người yêu ơi hãy quên đi và đừng tiếc nhớ. Ban nét lòng nghe cái chào thiệt trong lòng tôi. Anh hãy về đi đừng tìm vui hạnh phúc và hãy xem tôi như cỏ dại bên đường. Đi phương mà làm tròn chữ hiếu với sống đời. Ngọc ơi có bao giờ em suy nghĩ lại bao ngày mặt nồng em chối bỏ đằng sao tức tình lòng mình mà quay về tức tây đi em đừng hành hạ nhau cho tim đau vàng giờ. Tim tôi đã trao rồi cuộc tình mới, xin chớ bằng lòng thôi Phương hãy về đi. Tôi đã làm, tôi đã làm. Cũng vì quá yêu cô mà tôi đã gạt bỏ ngoài tai những lời dị nghị, cả sự giận dạ của cha mình. Giờ tôi mới hiểu bản chất của con người của cô. Tôi đã lầm, tôi đã lầm. Bao nhiêu ngày sống bên anh, tôi cảm thấy cuộc đời của tôi ngột ngạt tù túng. Tôi thèm những cuộc sống với ánh đèn, với những đêm thác loạn bên men rượu thâu đêm suốt sáng, và những cuộc tình đến rồi đi, đến rồi đi, anh có biết không? Im đi. Chào cô. Giờ chắc anh đang hạnh phúc, anh có hiểu đâu em đang đau khổ. Khi đã nhận tâm thốt ra những lời tuyệt tình, nhưng em nào muốn, em nào muốn đâu phong mây. Em chỉ muốn anh giữ tròn chữ hiếu với gia đình, và khi em biết mình không còn sống được bao lâu nữa, nên đành chọn cách xa anh. Anh có hiểu cho em không Phương ơi? Ôi đã phải thốt ra lời nói dối lòng để anh làm tròn chữ hiếu với sống thân. Làm sao em nỡ để khôn sầu cho anh, khi chán buộc em phải vô tình.
chớ mất anh rồi em sống làm sao. Ngọc, Ngọc là Ngọc ơi Ngọc. Anh Phương, sao anh lại tới đây? Sao em lại dối anh? Anh đã biết bình tình của em và cả việc cha anh bắt buộc em phải rời xa anh. Tại sao em phải sinh? Tại sao em một mình chịu như vậy hả Ngọc? Tại sao em không san sẻ cùng anh hả? Vì em muốn anh hãy quên em đi. Tập trung vào bài hát coi nhìn mình lên. Kiếp này không thành sinh hẹn kiếp chung đôi. Trời ơi sự thật em mơ mà sao cũng nghe bà thấy. Hòa như người trong giấc mộng. Tiếng hát có Nguyễn Chánh cả đời. Ngọc ơi em đã xin cho anh được tròn chữ yêu gì mà anh đây nào ai nào biết cứ ngờ người yêu phản bội dòng tình. Ngọc ơi anh xin em tha thứ tội vô tình. Em đã cảm nhận bao nhiêu đau khổ và biết tròn lời như chi cha. Nhìn em đau sầu anh thương biết bao nhiêu. Ngọc ơi tình cảm của em đẹp như dần chẳng sáng tỏ. Trời ơi tôi thật sự mù quáng mà dội quan cách tình em. Em đang có thêm buồn mà sao cười đó anh. Làm cho em đau khổ biết bao lần. Anh hãy nghe em, cha anh hy vọng rất nhiều ở nơi anh. Đừng vì em, đừng vì một cách quá hèn mà đánh cả tương lai. Không đâu Ngọc ơi, như cuộc sau đó có em. Nó cũng giống mà kêu Phương không? Đến nay thằng ngủ được. Đời của anh hãy để cho anh tự quyết định. Không định lực nào chỉ cách được tình ta. Nhưng Phương ơi em không thể phụ lòng cha. Cha tôi sẽ già luôn cần anh bao yêu. Em đã quên với tháng ngày đau. Nó đi qua màu hồng đang chờ con ngay ta. Phương ơi, anh hãy hứa với em một lời này được không?
điều gì anh sẽ đưa em đi mà. Nơi này là kỷ niệm của chúng mình, anh còn nhớ không? Anh nhớ mà. Nay mà chúng ta mới quen lần đầu đúng không? Làm sao anh quên được? Phương, hãy hứa với em, khi không còn em ở bên cạnh, anh đừng đau khổ, hãy sống thật hạnh phúc. Em muốn anh thật hạnh phúc, phải thật hạnh phúc, em mới an lòng. Ngọc ơi, Ngọc ơi, em đừng nói gì mà, em không sao đâu, em sẽ không sao đâu mà. Chúng mình sẽ làm đám cưới, em mặc áo có dấu màu hồng, chúng mình sẽ hạnh phúc mãi mãi mà. Ngọc ơi, phải, mình sẽ cưới nhau và thật là hạnh phúc. Anh Phương ơi, em lạnh quá, anh đâu rồi? Anh ôm em đi, anh Phương. Anh đây, anh luôn bên em mà, anh không rời xa em đâu mà. Ngọc à, Ngọc ơi, hãy hứa với em, phải thật là hạnh phúc. Anh Phương, em yêu anh. Ngọc ơi, anh yêu em, anh yêu em mà. Ngọc, Ngọc, Ngọc ơi, Ngọc ơi, đừng bỏ anh mà Ngọc ơi. Đừng bỏ anh mà Ngọc ơi. Thế gian này sao nhiều cay đắng, tình vẫn đắm say, người cũng xa ta rồi. Ngồi ôm vỡ thương lòng đớn đau, nghe tình chết giết trong tim sầu. Mùa thu lá mai em đã đi rồi, bờ ta nuôi bao giấc mộng lưu trôi. Giờ cách xa như sâu đó, hẹn anh ít sao ta nhìn thấy nhau. Giờ đành lìa xa thế nhân sâu đó, hẹn anh ít sao ta nhìn thấy nhau. Ngọc ơi đừng bỏ anh mà, Ngọc ơi đừng bỏ anh, Ngọc ơi đừng bỏ anh mà, Ngọc ơi. Thầy của anh Chánh Nguyễn. Cảm ơn ca sĩ đã hát với Chánh Nguyễn. Cảm ơn anh Chánh Nguyễn nha, đã vào giao lưu cùng em nha. Hát với anh mà em kêu Phương Nguyễn không, đêm nay sao ngủ được. Nguyễn Tấn.